vẫn chưa có điểm vào các bạn. Hiện tại là giá đang đi rất là mạnh xuống rồi và đang về vùng cản của khung tuần và khung ngày rồi. Và khung H4 thì hiện tại chưa có dấu hiệu tăng lên. Khung H1 thì có dấu hiệu tăng lên rồi những chỗ này, nhưng mà nó đã rồi. Hello, xin chào các bạn đã quay lại kênh của mình ha. Rồi, như vậy là cách đây vài ngày thì mình cũng đã nói là kèo EU đã sắp tới chuẩn bị có kèo ha. Mặc dù là giá đã giảm đi trong vòng tuần trước, đã giảm khá là nhiều rồi ha, và bây giờ giá đang ở trong cái vùng 20, cái vùng đường 21 ha, vùng 21 của khung ngày rồi, và giá cũng đã chạm đến cái đường chính của khung tuần. Như vậy thì tuần này khả năng là sẽ có kèo các bạn. Như cách đây vài ngày trước thì mình nói là giá đang nằm ở đây nè, những chỗ này thì chưa có thể vào lệnh được. Nếu mà chúng ta vào lệnh ở những chỗ này á, là rất là rủi ro. Các bạn thấy đây là mặc dù là giá đã về đường 21 rồi, nhưng mà nó đã rút rau lên, và việc mà chúng ta mua ở đây á, thì đây là cũng một cái điểm cũng không được đẹp các bạn. Bởi vì có cái trường hợp giá sẽ đâm xuống, như vậy là giá đã đâm xuống như cái dự đoán của mình rồi. Thì bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu tìm điểm vào lệnh ở những cái khung thời gian nhỏ hơn, ví dụ như là khung H4. Thì hiện tại khung H4 vẫn chưa có điểm vào các bạn. Hiện tại là giá đang đi rất là mạnh xuống rồi và đang về vùng cản của khung tuần và khung ngày rồi. Và khung H4 thì hiện tại chưa có dấu hiệu tăng lên. Khung H1 thì có dấu hiệu tăng lên rồi những chỗ này, nhưng mà nó đã thất bại rồi. Rồi, như vậy thì mình vẫn tiếp tục đợi cái tín hiệu vào lệnh của những cái khung lớn hơn thôi, như khung H4 mình sẽ đợi tín hiệu vào lệnh ha. Bởi vì giá giảm quá mạnh rồi, như vậy thì mình sẽ đợi tín hiệu của khung H4 để cho nó đảm bảo cái tính thanh khoản của thị trường. Nếu chúng ta dùng khung H1 á, thì chúng ta chỉ dùng ở những cái khúc mà giá giảm yếu thôi, ví dụ như những cái đoạn này nè. Những cái đoạn này thì nếu mà có H1 nó có giảm á, chúng ta sẽ chơi. Còn những cái đoạn giảm mạnh như thế này á, thì chúng ta phải dùng tín hiệu của khung H4 á, thì nó mới đủ mạnh ha. Thì mình đoán là nếu mà nó có một cái tín hiệu gọi là 2-3 đỉnh đá ở đây á, đỉnh đánh lên á, thì nó như gọi là nó xoay quay những vùng này và nó tích lũy ở khung H4 á, thì mình sẽ lên ở cái kèo EO. Thì mình nhắc lại với các bạn là cái phương pháp của mình là mình dùng xác định cản kháng cự hỗ trợ của ở đường IMA 21 của khung ngày và khung tuần. Nếu mà giá về ở những IMA 21 này thì mình sẽ xem xét vào lệnh ha. Đây những chỗ này. Và còn nếu mà chúng ta hết vào lệnh luôn á, thì chúng ta phải vào ở khung chính. Nhưng mà ở cái đường chính á, thì các bạn thấy là chỗ này nè, giá đã phá luôn rồi. Còn tuy nhiên á, là cũng cùng một cái điểm vào những cái chỗ này nè. Như các bạn thấy ở đây là cái ngày 10 tháng 11 ha, thì có điểm vào lệnh và ở đường chính. Nhưng mà ở cặp GU á, thì chúng ta lại có điểm ngày 10 tháng 11 lại nằm ngay cái đường 21. Như vậy nếu chúng ta so sánh hai cái kèo á, thì cái kèo ở so sánh hai cái kèo EU và bảng Anh thì chúng ta thấy là cái kèo bảng Anh đẹp hơn, bởi vì chúng ta có một cái điểm mua nó gần với đường 21 hơn. Và nếu chúng ta tối ưu lợi nhuận thì mình thấy là những cái vùng này đây, nó mua ở đây thì cái rủi ro thấp hơn, hoặc chúng ta tối ưu được R nhiều hơn ha, tối ưu được nhiều hơn. Còn đối với trường hợp của EU thì chúng ta vẫn ăn được lệnh, vẫn có tối ưu được lệnh, nhưng mà cái việc đặt stop loss đó chúng ta đã hơi ngại, bởi vì là đặt stop loss ở sau đường chính đôi khi nó lại quét lên quét xuống cũng rất là khó chịu. Đây như các bạn thấy những cái vùng này nè, đấy, giá nó quét lên chính rất là dễ ha. Vì vậy là đây những chỗ này giá đã về 21, sau đó là quét lên một cái rau rất là dài. Vì vậy thì chúng ta đợi một cái tín hiệu như vậy thì có thể là bị nó stop hơn, sau đó thì nó mới cho chúng ta TB. Như vậy thì đặt ở đây cũng khá nguy hiểm. Như vậy thì nếu so sánh chúng ta vẫn nên vào kèo ở đường 21 ha. Ví dụ như ở cái hàng bảng Anh này nè. Đấy. Còn nói với những cái cặp như AU, các bạn thấy đây AU hiện tại bây giờ nó tăng rồi nè các bạn. Nó về đường 21 và nó đang có dấu hiệu tăng lên nè. Đây, thằng AU. Mình không chơi AU các bạn, mình chỉ nhìn những cặp này để gọi là mình backtest phương pháp của mình thôi. Như thằng cặp AUD nè, Australia nó đã về đường 21 và giá nó bật lên mạnh nè. Nếu mà ai mua gọi là không cần tín hiệu á, thì cứ khi mà đóng nến xong mà chúng ta sẽ mua luôn á, thì cũng có khả năng là chúng ta sẽ ăn được cái kèo này.
nhưng mà ăn như vậy thì cũng hơi rủi ro. Vì vậy thì mình tốt nhất khuyên các bạn đó là nên đợi cái khung H4 mà nó có những tín hiệu đẹp hơn, có tín hiệu tăng đẹp hơn. Như cái này một cây nến thôi thì cũng chưa có khẳng định được gì hết các bạn. Đây là một sáng đầu ngày rồi. Thì đây là nếu mà Australia nó đã tăng như vậy thì cũng là một cái tín hiệu tốt để cho những cái cặp này nó có thể tăng theo. Rồi như vậy thì các bạn thấy là ở những cái đường 21 và đường 9 nó luôn có những cái điểm các cường hỗ trợ khá là tốt trong chúng ta điểm vào lệnh ha. Nhưng các bạn thấy trường hợp này và hai trường hợp này cũng hai trường hợp mình gọi là cái hàng Âu ha. Như các bạn thấy không ạ? Nếu là so sánh hai cái đoạn trên uptrend thì các bạn thấy là giá đen đi xuống như vậy thì có khả năng là đây là những cái rủi ro các bạn, có thể là nó sẽ đi xuống luôn giống như hàng này đi xuống luôn, cũng có thể là nó sẽ đi lên. Đấy thì đây là xác suất các bạn, rất là khó đánh giá được. Như vậy thì mình cứ đặt lệnh vào lệnh, thì nếu một chỗ này không ăn được chúng ta sẽ ăn những chỗ khác như chỗ này ha, hoặc là những chỗ này thì đây là rủi ro. Nhưng mà chúng ta ăn được tỷ lệ là 21 thì nó sẽ giúp chúng ta kéo bù lại phần lỗ. Tốt nhất là chúng ta nên ăn 31 là đẹp nhất khi mà nó đi đúng một trend mạnh rồi thì cái việc ăn 31 là có thể khả năng ăn được. Chứ chúng ta ăn 2R thì đôi khi chúng ta lại phí, hay như cái đoạn này nè, ăn 2R phí quá ha, nó ăn được 3R rồi là sao chúng ta không ăn. Nếu chúng ta ăn được 3R chúng ta đủ cái lợi nhuận cho cái tháng này rồi thì chúng ta không cần phải đánh lệnh nữa để chúng ta giảm thiểu cái rủi ro. Bởi vì mỗi lần chúng ta vào lệnh là một cái rủi ro chứ không nhất thiết là vào lệnh nhiều đâu. Theo ý kiến cá nhân của mình thì một tháng này chúng ta vào 1 đến 2 lệnh, và nếu mà nó TB rồi thì chúng ta đủ cái lợi nhuận của chúng ta rồi thì không cần phải đánh thêm nữa. Đánh nhiều thì cũng rơi vào xác suất, và đôi khi chúng ta rơi vào cái chuỗi thua. Mình đã từng rơi vào chuỗi thua khoảng 10 lệnh liên tục và mình thua liên tục luôn, và tài khoản mình xuống rất là nhiều. Vì vậy là chúng ta khi mà chúng ta thua nhiều quá rồi chúng ta nên ngưng lại, chúng ta thu hồi là cái ổn định là cái tâm lý, rồi chúng ta tìm cách để gỡ lại và coi là cái phương pháp của mình có đúng hay không. Nếu xem là quá khứ chúng ta cũng đã thấy là khi mà giá về nè, những cái lúc này là sideways thì mình nghĩ khả năng ở chỗ này là cái thằng khung tuần. Nếu chúng ta luôn nha, chúng ta nhìn khung thì chúng ta luôn nhìn những khung tuần lại để chúng ta đánh giá lịch sử của nó. Chúng ta thấy đây là khung tuần ở chỗ này thì cũng không khó đánh giá các bạn, nhưng mà nhìn chung thì nó vẫn giảm. Nếu chúng ta sell ở đâu đó những cái vùng 21 thì chúng ta vẫn bảo toàn được cái vốn của mình, mặc dù nó đi hơi lâu nhưng mà vẫn không có bị stop loss ha. Đấy, các bạn thấy nếu mà giá về được 21 của khung tuần thì là càng rất là uy tín. Để được về khung tuần rất là tính. Đây chỗ này nó không có tín hiệu đảo chiều chắc chắn luôn. Nếu chúng ta zoom vào những khung nhỏ hơn thì chắc chắn sẽ không có tín hiệu đảo chiều đâu các bạn. Nên vậy thì không vào lệnh vậy thôi. Còn những chỗ này có tín hiệu đảo chiều chúng ta sẽ vào lệnh. Còn chỗ này là giá đi một mạnh nè, đi rất là mạnh thì sẽ không có tín hiệu đảo chiều đâu. Bạn thấy nè, nó không có tín hiệu đảo chiều ha, không có luôn ha. Khung tuần không cắt xuống luôn, không có tạo hai đỉnh gì hết và đi lên rất là mạnh. Như vậy thì không vào lệnh. Rồi thì mình cứ nhắc đi nhắc lại là cái phương pháp của mình là mình dùng đường 21 của khung tuần và khung ngày để xác định cản, để mà mình tìm điểm vào lệnh khi mà có tín hiệu đảo chiều của khung nhỏ hơn để mình vào lệnh. Và đương nhiên thì nó cũng vẫn có rủi ro xác suất. Tuy nhiên thì mình phải ăn tỷ lệ RR là 2 đến 3R thì chúng ta vẫn có khả năng ăn cao hơn. Và nếu mà cái tháng nào mình may mắn mình ăn được một lệnh 3R trong một tháng đó rồi, đầu tháng mình ăn đi thì mình sẽ ngưng cái tháng đó luôn, và mình sẽ theo dõi thị trường thôi để mình bắt test phương pháp thôi, chứ không cần thiết là mình phải vào nữa. Bởi vì các bạn biết là khi mà giá về đường 21 rồi và chúng ta ăn được lệnh rồi đấy, ví dụ như đây mình ăn được lệnh rồi đi thì các bạn thấy là rất là lâu nó về đường 21 lại. Vì vậy là cũng không cần thiết chúng ta phải ở lại thị trường quá lâu để làm gì, nó sẽ không về đâu. Nếu có về chỗ này đi, chỗ này chúng ta ăn được đi, nhưng mà các bạn thấy là sau đó vài lúc sau nó lại về nữa. Mà nếu mà nó về rất là gần như thế này là cái rủi ro rất là cao, là tức nghĩa là nó đã tạo được hai đáy nè, hai đỉnh thất bại nè, thì nó vô cái vùng sideways như cái chỗ này, cái đây cái vùng sideways và có khả năng đảo chiều lại. Đấy thì một tháng này mình chỉ cần vào một lệnh ở đây hoặc ở đây thôi là chúng ta có thể thoát khỏi thị trường rồi, không cần nhất thiết là phải ở lâu với nó làm gì.
không cần ha các bạn, ở lâu quá càng stress thôi chứ không gì hết á. Đây những chỗ này cũng vậy ha, về 21 nè, còn chỗ này về 21 nhưng mà nó không có tín hiệu đảo chiều chắc chắn luôn. Cái chỗ này nếu các bạn zoom xuống á, sẽ không có tín hiệu đảo chiều của khung H4, vì vậy thì chúng ta sẽ không chơi. Chỗ này không có điểm vào lệnh vào đây, có thể chỗ này chúng ta sẽ bị trap ở đây. Đấy. Cái đồ này có thể chúng ta sẽ bị thất bại, nó về nhưng mà nó có tín hiệu đảo chiều nè, có thể là khu H4 có tín hiệu đảo chiều các bạn, nhưng mà vào lệnh là bị hên. Đây. Ở chỗ này thì H4 lại không có nha, chỗ này thì yếu các bạn, chỗ này thì yếu. Một cái dùng nến như này thì nó chỉ có nó sẽ quay rất là ít, nó tăng lên đó thì nó không đủ thanh khoản đâu. Tối thiểu nó phải là khoảng là 10 đến 20 cái nến đó, thì nó mới đủ một cái lượng xe quay rồi á, rồi nó mới tăng lên được các bạn. Còn chỗ này thì mới tính ra mới được có một đáy thôi, mới được một đáy thôi. Và cái đáy này xuống đây là thất bại nè, cái đáy thứ hai xuống đây chưa kịp tạo nữa là đã xuống luôn rồi. Đấy thì các bạn thấy là cứ xác định cản ở cái đường 21 của khung ngày đi, xong rồi xuống H4 mình nhìn tín hiệu đảo chiều chúng ta sẽ vào lệnh là ok nhất. Mặc dù chúng ta ít điểm vào lệnh nhưng mà cái win rate sẽ cao hơn. Và nếu chúng ta có thua thì chúng ta chỉ có thua trong cái tháng đó thôi, và thua một lệnh hoặc là thua 2 lệnh mà chúng ta nghĩ rồi, bởi vì không có kèo nữa các bạn. Trong một tháng nó chỉ về đường 21 vài lần thôi, nó không có về nhiều đâu, và có tín hiệu đảo chiều nó không có về nhiều, chúng ta sẽ bị được đỡ một cái là hạn chế cái điểm vào lệnh nhiều ha. Còn nếu chúng ta mở khung H1 á, nó sẽ thấy là giá các động tác xuống và giá liên tục về đường 21 liên tục, và có thể trong một ngày nó đi về 2 lần luôn, và chúng ta sẽ dễ bị phân tâm, ta sẽ vào lệnh liên tục ha, vào lệnh liên tục chúng ta sẽ ham vào lệnh, và cái rủi ro là bị stop hunt rất là cao, bởi vì H1 nó không có thanh khoản. Ở những cái khung thời gian đó các bạn, vừa không có thanh khoản mà vừa lại là không đúng phiên thì nó sẽ không có lượng giao dịch lớn đồng nghĩa với thanh khoản. Chưa kể là cái việc mà nhiễu rất là cao trong một khung giờ nó các bạn thấy là trong khung H1 là không có thanh khoản rồi, mà nó rơi vào một cái phiên mà không có thanh khoản nhiều nữa thì nó lại là yếu rất là nhiều luôn. Đấy thì đây là những cái hạn chế của khung nhỏ là như vậy các bạn. Trong một khung nhỏ để đẩy một cái H1 thì họ cần một lượng tiền khá là ít thì họ đã đẩy được rồi. Như vậy là cái việc mà nhà cái hay là những cái tổ chức lớn định chế hay là những cái sàn giao dịch lớn họ bắt tay với nhau để họ đặt những cái stop loss để họ hơn những cái số tiền lớn các bạn, sau đó thì họ mới đẩy giá. Vì vậy thì khá là rủi ro cho những người mà chơi những khung nhỏ hơn. Và cái việc mà chơi những khung 15 phút mà khung 5 phút á, thì chúng ta sẽ có nhiều điểm vào lệnh trong một ngày, mà nhiều điểm vào lệnh không phải là chưa chắc lại là cái điểm mặt tốt cho với một trader. Thứ nhất là chúng ta mất thời gian nhìn biểu đồ rất là nhiều, chúng ta sẽ bị cuốn vào nó. Chúng ta đến với cái nghề này là chúng ta muốn tự do về thời gian, mà bây giờ chúng ta lại nhìn cái biểu đồ suốt 10 đến 12 tiếng trong một ngày á, thì chả khác gì chúng ta đang ngồi lại văn phòng các bạn, cũng khá là áp lực. Và nhìn nến càng nhiều á, chúng ta càng áp lực về thời gian cũng như là về tâm lý rất là cao. Ok, thì như vậy thì mình vẫn tiếp tục đợi cái điểm vào lệnh của khung H4 của khung hàng cặp bảng cặp euro ha. Nó đã về đường 21 rồi, về rồi và đã phá luôn rồi nè. Thì cái này thì mình tạm gọi là chưa có phá hết thật đó các bạn, bởi vì là ở đây thì cái khung tuần nó đã đỡ ở đây rồi, thì chưa biết được nó sẽ đi như thế nào, nên chúng chưa chắc là phá đâu các bạn, chưa chắc đâu. Ở đây chúng ta còn một cái vùng cản khá lớn đây nè, nên chưa có chắc đâu. Vùng cản này đã là trùng với đường MA của khung tuần rồi. Ok, thì chúng ta sẽ tiếp tục đợi cái điểm vào lệnh của khung cặp EU này ha. Ok, xin chào các bạn, có gì mình sẽ lên video tiếp cho cái review này ha.